Chào mừng các bạn đến với kênh Mạnh Hà SolidWorks. Bài hôm nay gấp thép U hai góc trên cùng một mặt phẳng. Chúng ta bắt đầu. Bước 1. Tạo một sketch trên mặt phẳng front. Bước số 2. Tạo thép U. Chọn tab Webman. Khe hở G1 là 0.5 mm. Xoay góc 180 độ. Chọn lại đường dẫn là điểm này. Sửa lại kích thước của thép U. Xóa các kích thước và thêm ràng buộc. Bước số 3. Tạo sheet metal. Chọn sketch ban đầu. Chọn tab sheet metal. Direction mode. Chọn up to vertex. Chọn điểm này. T1 bằng 4.5 mm, R bằng 4.5. Bước số 4. Xử lý mô hình và combine. Chọn sketch trên mặt phẳng front. Không chọn mặt sketch trên mặt phẳng này, vì mặt phẳng này sẽ thay đổi khi xoay thép U, dễ dẫn tới lỗi. Chúng ta chọn sketch trên mặt phẳng front. Chúng ta còn vạch lại. Chuyển các đường này thành nét đứt. Khi cắt phần thép U dư, dễ bị lỗi, nên chúng ta offset các kích thước này ra 0.5.
Tương tự với hình bên này. Dùng lệnh Extrude Cut. Direction Mode, chọn Tone On. Chọn phần cắt là thép U. Chọn Insert, Feature, Combine. Chạy phẳng ra kiểm tra. Chiều dài thép U không nằm trên các trục tọa độ chính. Chúng ta sửa lại mặt phẳng cố định. Edit, Feature. Chọn mặt phẳng cố định là mặt này. Chiều dài thép U nằm theo trục X. Vậy là mô hình của chúng ta đã hoàn thành. Chúng ta sẽ chỉnh sửa để được mô hình mới. Edit Sketch. Sửa chiều dài và góc gập. Thép U đang gập theo bụng. Nếu muốn đổi gập theo cánh thì chúng ta sửa như sau. Chọn Edit. Sửa góc xoay thành 90 độ. Chọn lại đường dẫn là điểm này. Chúng ta là sửa lại Sheet Metal. Chọn lại điểm này. Bề dày của cánh là 5 ly. Chúng ta sửa lại bề dày của thép tấm. R bằng 5, T bằng 5 mm. Chúng ta chạy phẳng kiểm tra. Các bạn chú ý, phần cắt không được chạm vào bề mặt này của cánh U, nên chúng ta sửa lại. Tạo sketch trên mặt phẳng front. Không 0.5 mm. Chọn lệnh Extrude. Direction Mode, chọn Up to Surface. Chọn bề mặt này.
chúng ta chọn remove result để nó tạo thành một khối duy nhất. Vậy là mô hình mới của chúng ta đã hoàn thành. Bước cuối cùng, lưu file step và mô phỏng cách bằng phần mềm Toolkit. Mở phần mềm Toolkit. Mở file step vừa lưu. Mô phỏng cách. Chọn số lượng là 2. Và xếp xuất file CNC. Đây là file CNC. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết bài học. Các bạn có thắc mắc hay câu hỏi gì trong quá trình thực hành không? Vui lòng đặt câu hỏi dưới. Mình sẽ hỗ trợ. Các bạn nhớ like video, chia sẻ video này tới mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại.